Bế đi, bế đi, bế. Không. Mày ngáo, ngáo à? Mày, cái chấm. Ôi. Nằm xuống đấy. Nhảy bánh can nhá, nhảy gì nhá. Ôi trời ơi. Này. Nằm xuống đấy. Kì. Nằm xuống đây. Nằm xuống đây. Nằm xuống. Nằm xuống đi. Nằm xuống. Ôi.
cà phê đi. Đi ở đây trông nhá. Nhá.
Hai con. Ai da. Sao đây? À. Mày từng của rồi. Tối rồi đi về thôi lúc gì nhở?
Về nhà rồi. Đang quán anh không ạ? Ăn chưa? Rất là bán cá chị, cá đi, cá gì con ấy, cá lăng, ngon, cá ngon, đã tìm được cho chị, cá 100.000 cân, đi cho em một con, lấy con đâu, em lấy con nào, con này to hơn, đây cầm kỳ bác không? Chết, có biết luôn tay có nhảy nữa, tay nào cũng phải rồi. Không có con dao, vẫn phải làm. Có dám được không? Cân 6 8 180. Lấy tiếp túi nhé. Trời ơi. Cảm ơn nha. ngon mà thằng làm thế nhà nó này nhà không có nhìn nào đâu. Máy cuốc xuống cả cho cô đây. Nè, bên nhau không đấy? Đăng ký được không? Đơn thật là hay là riêng Hải Tín à? Không, cái này của em. Sẽ tín. Ôi, uống nước đấy á, bẩn chưa? Cá. Đấy. Cái này Khảnh. Đầu nó to quá nhỉ? Hả? Chị cầm để em bắt con. Con này à? Ừ. Con này to hơn. Con nào cũng được, con to hơn con nào? Con này to hơn. À, con này. Con nào cũng nhau. Ớt nấm nhé, con nấu ăn nấu gì? Ai? Đúng rồi. Chết rồi. Ôi trời. Ui, làm kiểu này đi. Vào chứ. Đây tao mới một. Đấy, đang đi. Cái này bao tiền không bỏ.
cân, 2 cân 3. Em cảm ơn chị nhé. Tin đuổi anh ra bảo. Thử thách đuổi theo anh ra bảo. Điều 220 201 thôi. hơn 230 thì chắc hai con bằng nhau thôi. Nhưng mà em nhìn con này như kiểu nó to hơn một tí. Nhìn con Em nhìn con này. Em lấy 220. con bắt bài thôi. Không cần đâu. Công ăn lấy từ năm nay, giúp ăn lấy từ năm nay. Nhà đến miền Tao mà con gái tao không ngủ cùng. Cái tối ngồi nhà Hà uống rượu ấy. Cá cân bao nhiêu đây? Em bán 40.000 thôi. 40.000 à? Vâng. Anh lấy à? Được. Anh lấy mấy cân? Lấy 2 cân đi. Cái này chắc cũng là 2 cân. Anh lấy cân tí rồi bắt. Có này bán này nồi à, Cá chuối ạ. đấy là với chi thôi. Cá chuối trên này. Thế dưới này vẫn có cá to thế. Có mà. Cháu đặt bấy có. Hai cân chín. Em lấy 70.000.